Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với channel của TS Workshop. Mình là Hoàng Hưng, giáo viên lớp Senior. Hôm nay mình quay trở lại với một cái speaking sample cho cái topic Describe an unusual meal you had. Let's go! Alright, khi mà gặp cái topic này, mình biết là sẽ có rất nhiều bạn gặp khó khăn trong việc phải miêu tả cái gì. Tại vì đầu bài nó có từ unusual. Chúng ta hiểu đơn giản là như thế này. Unusual là một cái bữa ăn mà chúng ta thường không có. Đó có thể là địa điểm, đó có thể là người ăn cùng bạn, đó có thể là món ăn, đó cũng có thể là thời điểm bạn ăn. Cứ miễn là nó khác với thường ngày thì đấy đã là unusual rồi. Ví dụ trong bài speaking sample của mình sẽ miêu tả về lần mà mình ăn côn trùng ở Thái Lan. Ý tưởng thì chúng ta đã có rồi, bây giờ chúng ta chỉ cần từ vựng mà thôi. Với cái đề này mình nghĩ là chúng ta cần phải để ý đến hai thứ. Thứ nhất, từ unusual, một bữa ăn bất thường. Thế cho nên là chúng ta sẽ cần một vài từ vựng mà đồng nghĩa với nó. Các bạn có thể dùng những từ đơn giản thôi, ví dụ như là từ special, từ exotic, từ unique. Và thứ hai, chúng ta cần phải để ý đến những cái từ vựng liên quan đến cảm xúc của mình. Tại vì một bữa ăn thất thường mà, đúng không? Bữa ăn bất thường. Cho nên là chúng ta sẽ cần phải những từ như là surprise, chúng ta ngạc nhiên này, amaze, đúng không? Hoặc là chúng ta shocked, hoặc là chúng ta như thế nào đó. Cảm xúc của bạn như thế nào trong cái bữa ăn đấy thì các bạn cứ nói ra. Và có thể là chúng ta sẽ kể theo mạch chuyện giống như là kiểu storytelling á. Đó, và các bạn nhớ chia quá khứ nhá. Alright, và bây giờ sẽ đến với phần speaking sample của mình nhá. First of all, I gotta declare myself an ardent gastronom and an intrepid explorer. That's why I had numerous exotic culinary experiences around the globe. However, if I had to single out one, I'd like to tell you about a unique dining experience I had on the trip to Thailand last year. It was actually my first time trying a meal called insect delicacy, which is the most popular street food in the bustling city of Bangkok. If I'm not mistaken, my friends and I came across this food store when we were hanging out at the night market. It was actually pretty late, about 11 p.m. I think. The vendor was incredibly friendly and he ordered us an assortment of, creepy colors, including some beetles, grasshoppers, and crickets. To be honest, I was a little bit hesitant at first, but then I decided to give it a shot and order a plate of deep-fried crickets. As the plate was presented before me, an orchestra of emotions started to rush through me. You know what? Fascination, curiosity, and apprehension. With trembling anticipation, I took the first bite, and to my surprise, it was actually pretty good. The crunchy texture and the savory flavor were like nothing I've ever tasted before. Actually, I was pretty amazed by how delicious they were, considering they were insects. The meal was an unforgettable experience for me because it not only satisfied my curiosity, but also challenged my cultural norms and also expanded my culinary horizons. It was also fascinating to see how the locals embraced this unusual cuisine and incorporated it into their daily lives. So I know it was probably one of the most amazing experiences I've ever had, and I would highly recommend giving this insect delicacy a try if you ever have the opportunity. It may sound unusual, but you might be surprised how much you enjoy it. Alright, vừa rồi là trải nghiệm ăn côn trùng của mình ở Thái Lan. Thế còn trải nghiệm các bạn là gì? Hãy comment bên dưới bữa ăn kỳ lạ nhất mà bạn từng có nhé. Comment về món ăn thôi, đừng có comment về mình nhé. Nếu bạn thích cái video này, hãy like và subscribe cho kênh của chúng mình. Và chắc chắn mình sẽ gặp các bạn trong các video tiếp theo. See ya!